Hello, chào mừng các bạn đã đến với Simpson Sài Gòn Channel. Thì đây sẽ là video đầu tiên kể từ sau khi mình đổi tên của kênh YouTube mình từ Hưng Nguyễn Channel thành Simpson Sài Gòn Channel. Thì mình rất là mong các bạn sẽ tiếp tục đồng hành với mình trên hành trình khám phá xe Simpson ha. Thì ở video này chúng ta sẽ tiếp tục trở lại với series hành trình bắt bệnh cho xe Simpson. Thì cũng đã lâu rồi mình không làm về series này nữa. Lần trước là nó đang dừng ở phần thứ 4. Thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục bước qua phần 5. Thì ở phần 5 này chúng ta sẽ bắt bệnh gì cho xe Simpson? Mời các bạn đón xem ngang. Mời các bạn lại đây các bạn. Đó thì ngày hôm qua trong lúc mà mình chạy xe Simpson ở ngoài đường á, thì thật là không may mình đã gặp một cái tai nạn thật là đáng tiếc. Và cái hậu quả đây các bạn xem nè. Đó, chiếc xe ba gác ở phía trước chở một đống sắt thì nó thắng gấp lại, đống sắt nó tuôn xuống đập trong cái màn hình đồng hồ của mình. Thì bạn xem nè, nứt kiến luôn rồi, chày nọ xung quanh nữa. Thì cái bên đây thì ảnh hưởng ít hơn, mà cái này là bị nặng nhất tại nguyên một cái thanh sắt nó rớt xuống đây. Đó thì bây giờ bạn xem là mình bật chìa khóa thì đèn vẫn là sáng. Đó, đèn vẫn sáng nhưng mà cái đồng hồ, cái cây kim đồng hồ này nó không có còn quay nữa, mặc dù là vẫn còn đầy đủ dây. Đó, xi nhan thì vẫn còn được. Đó, hơn cái xi nhan vẫn được, mà giờ là nó hư cái màn hình luôn rồi, cái mặt kiến này luôn rồi. Đó thì bây giờ là nếu mà mình đi cắt kiến lại thì cái giá thành chắc nó bằng luôn cái đồng hồ luôn, cho nên là thôi chắc mình sẽ thay thế nó bằng đồng hồ zin của Simpson S51 luôn. Ok, ta sẽ cùng xem đồng hồ zin như thế nào ha. Và để lắp được đồng hồ zin của Simpson chúng ta sẽ cần 3 thùng như thế này. Đó, rồi các bạn xem nha. Ở thùng đầu tiên thì chúng ta sẽ cần đây rồi. Đây, cái này. Rồi ok, thùng này. Đó, thùng này chúng ta sẽ cần có cái đồng hồ. Đó. Thứ ba này thì sao? Chúng ta sẽ còn có dây công tơ mét. Đó. Rồi, vậy là xong. Vâng, và đây là tất cả những gì mà chúng ta cần các bạn. Đó. Ok các bạn, thì mình đã lấy được cái đồng hồ cũ ra nè bạn xem nó lấy ra bên đó. Ok, rồi giờ chúng ta sẽ cùng lắp đồng hồ zin của Simpson hả bạn. Đây thì đầu tiên chúng ta còn có đồng hồ như thế này để mình gắn cái bát để gắn, và một cái bộ nhông khế công tơ mét. Thì sau khi mà mình kiểm tra thì mình thấy là cái bộ nhông khế công tơ mét cũ này vẫn còn xài rất là ok, cho nên nó là mình sẽ tiếp tục xài luôn nè. Mình đã thấy là mình gắn cái dây công tơ mét vô nè, rất là ok luôn, rất là thích. Rồi thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu lắp đồng hồ này ha. Rồi các bạn, mình đầu tiên là mình sẽ có cái bảo vệ đồng hồ nè, mình gắn vô như thế này. Đó, đẩy vô luôn. Đó, đó vậy nè. Đó, mình xem nó căng sao cho đến đây nó thẳng với trên đây nè. Đó là ok. Rồi tiếp đến là bạn xem nè. Đó, mở cái này ra. Rồi vẫn giữ lại cái này nha. Đó, vẫn giữ lại cái này. Rồi bây giờ cái bát đó, gắn vào như thế này, lấy cái này chốt nó lại. Rồi bạn có thể siết nó bằng kim, siết lại bằng kim này. Đó, nó khỏi nhúc nhích luôn. Rồi tiếp đến thì cái nơi cái khu vực mà bắt đồng hồ là bắt ở đây. Đó, đây cái này đây. Đó, như thế này. Rồi gắn vô.
Rồi lấy cái chìa khóa. Mạnh dạn siết vô thôi. Đó. Canh cho thẳng. Đó. Đó là ok. Lát hồi mình sẽ mở đồng hồ này ra luôn. Là chỉ còn lại cái này. Rồi việc tiếp theo bạn chỉ còn cắm dây contact vào. Đó, để thẳng như thế này nha, thẳng như thế này. Đó. Rồi siết vô. Siết chặt vô. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ quay thử cho các bạn xem nó có hoạt động nha. Rồi camera này cũng vào đây. Đó kìa, chỉ như đó. Mình sẽ quay nè cho bạn xem nó có quay không nha. Đó. Các bạn thì ở đồng hồ Contourmet của Simpson á, thì ở là nó chỉ có 2 đèn thôi. Một cái đèn là cái đèn nền, tức là đèn là khi bạn mà đi vào buổi tối có đèn nền. Đó, cái thứ hai là cái đèn xi nhan. Thì nó chỉ có 3 giây thế này thôi. Thì một cái phía đây nè. Đây bạn xem nè. Đó. Cái chỗ đây á là dành cho đèn nền. Đó, cắm vào. Rồi. Chỗ ở đây, dưới đây là dành cho đèn xi nhan. Đó, cắm vào. Và một cái dây mắt cắm vào. Đó là ok. Thì mình vẫn còn phải xử lý một chút về cái dây điện này nọ nữa, tại vì đổi từ cái đồng hồ cũ sang đồng hồ mới thì còn phải xử lý số dây điện thì nó mới có thể cháy đèn lên được. Thì lát hồi mình sẽ quay bạn sau ha. Ok bạn, thì là sau một hồi mình đi dây cho phần điện của đồng hồ của Simpson á, thì là hiện tại mình đã hoàn thành không chỉ một mà là 2 cái đồng hồ luôn. Đó, bạn xem nè. Rồi bây giờ mời camera mang lên đây để quay cho bạn xem về cái phần màn hình của đồng hồ. Đó thì ở đây là mình có trọn bộ 2 đồng hồ Simpson, đó là đồng hồ Contourmet và đồng hồ tua. Đó thì là như mình đã giới thiệu bạn lúc trước thì đồng hồ Contourmet của Simpson là nó chỉ có 2 cái đèn thôi, một cái đèn nền ở phía trong để khi bạn bật đèn pha đi buổi tối nó sẽ có đèn nền, còn một cái nữa là đèn xi nhan. Đó thì còn bên đồng hồ tua thì nó chỉ có duy nhất cái đèn nền thôi, rồi với lại cái đèn của cây kim đồng hồ vậy thôi. Thì bây giờ mình bật lên bạn xem nè. Đó. Rồi bạn xem xi nhan nè. Đó khi mình xi nhan. Đó là nó chỉ chớp cái đèn xi nhan thôi. Đó, xi nhan bên trái chớp đèn xi nhan luôn. Rồi thì khi mà bạn đi buổi tối á, thì là nó sẽ có cái đèn nền như thế này. Rồi camera đang cố gắng quay sát xuống tại giờ đang buổi sáng hơi khó nhìn á. Đó. Đó bạn thấy không? Nó có cái đèn nền ở trong. Đó, bên đây cái đồng hồ tua cũng vậy nè. Đó, đồng hồ tua đèn nền màu xanh rất là đẹp luôn. Đó. Rồi thì nó chỉ có như vậy thôi bạn. Ok bạn, thì giờ mình sẽ chia sẻ đến các bạn một chút về cái đồng hồ tua của Simpson ha. Thì ở đây là mình đang có cái đồng hồ tua thế hệ mới dành cho xe Simpson. Thế hệ mới tức là sao? Nó sẽ khác với cái thế hệ cũ. Thế hệ cũ là bạn nhớ là cái đồng hồ tua xe Simpson nó sẽ có cái dây báo tua chạy dài xuống dưới cái nắp mang cá này, có phần sâu báo tua ở đây. Đó thì ở cái đồng hồ thế hệ mới này nó xài hoàn toàn là bằng điện tử, kéo dây điện tử nối vào trong mô bin để hoạt động và báo tua giống như là nhờ những cái chiếc đồng hồ báo tua hiện đại của mình bây giờ. Đó thì đây là cái hộp của nó đây. Đó thì đây là một cái sự cải tiến của người Đức dành cho xe Simpson về hệ thống báo tua. Thì là hiện tại ở đồng hồ báo tua này mình chỉ mới vừa làm được cái dây mà báo đèn nền cho nó đẹp thôi, giống như nãy bạn thấy đó, chứ còn là mình chưa có câu vô trong đi điện để mà nó hoạt động, nó báo tua được. Thì ở cái phần đó mình sẽ làm cái video riêng về cái đồng hồ này, có gì các bạn sẽ đón xem ha. Ok bạn, thì bây giờ mình sẽ ra đường và test đồng hồ Contourmet cho bạn xem ha. Ok, let's go. Ok bạn, bắt đầu nhé các bạn. Vô. Hiện tại mình với lại em mình hai người cộng lại là 130 kg, trong khi cái xe này chỉ có 75 kg thôi. Bạn xem coi nó đạt tốc độ nhiêu nha. Quá kinh.
Wow, wow, tuyệt vời. Đồng hồ hoạt động tốt, xe chạy cũng tốt. Rồi bây giờ mình băng qua đường nữa bạn xem nè, xi nhan hoạt động nè. Đó, chớp đàng hoàng. Băng qua chỗ bên nhà thờ. Đang Covid cho nên đường khá là vắng. Đó. Đây là nhà thờ mà mình hay đi. Ok. Ok bạn, bây giờ mình sẽ quay về nha. Rồi về tiếp tục. Vậy nè, xuống dốc. Đó, cái phục sim xanh là phải gọi là số 1. Bạn nhìn đồng hồ bên đây nha, chứ đồng hồ bên đây là mình chưa có đấu dây cho nên là chưa hoạt động được đâu. Đó. Chở 2 người 130 kg. Rồi các bạn ra ngoài đường nhớ mang khẩu trang này nọ nha các bạn. Giờ mình sẽ về nhà rồi. Ok các bạn, như vậy là ở video lần này mình cũng đã chia sẻ đến các bạn cách làm thế nào để lắp đặt đồng hồ Contourmet cho Simpson S51. Còn về phía đồng hồ tua này thì hẹn các bạn ở một video khác ha. Thì ngoài ra sẵn dịp này thì hai bác cháu của mình cũng đã lắp đặt luôn, thay thế luôn một cái chân chống chính mới dành cho Simpson luôn. Đây cái chân chống phụ của nó đây bạn xem nè. Đó, nó đã bị rất là mòn rồi. Mòn lắm rồi. Đây chân chống bạn thấy không? Người ta rất là dày. Đây dẹp lép rồi. Nó mòn lắm rồi. Đó, và thay luôn cả cái gác chân mới luôn. Gác chân này là gác chân made in Việt Nam. Đây, cái gác chân cũ của nó nè. Gãy ra làm đôi luôn rồi. Trời ơi. Đó. Rồi ok. Thì đó là mình cũng rất là mong là các bạn sẽ tiếp tục theo dõi và nhớ đăng ký subscribe cho kênh của mình ha, để mình có thêm nhiều động lực ra thêm nhiều cái video mới hay hơn, bổ ích hơn, chia sẻ đến các bạn để giúp các bạn tiếp tục cái đam mê về dòng xe Simpson 2 thì này. Rồi ok, hẹn các bạn một video tiếp theo ha. Rồi, chào tạm biệt, bye.